Nam, chiến sĩ tranh đấu cho tự do và nhân quyền. Mr. Daniel Lyons, University professor, international journalist, and fighter for freedom and human rights. Please welcome Mr. Daniel Lyons. It's a great pleasure to be here. Every American soldier I ever met in Vietnam liked the Vietnamese people very much, and so do I. I want to tell you very briefly how South Korea remained free and South Vietnam did not. Here in this city, after President Eisenhower was elected, he told North Korea, if you do not give me an armistice, I will use nuclear weapons against you. And immediately he got peace, and South Korea has remained free. Unfortunately, years later, President Johnson felt that he could negotiate with Hanoi. He said someday they will talk to us and so on. But as Truman used to say, you can always talk to them, but they never keep their promises. So, however, I do feel things are getting better in South Vietnam, and I think even China will be a good influence on them. But we do have to write our congressmen and tell them to urge the president to put pressure on South Vietnam. He talks about North Korea all the time. That's sort of a waste of time. You get nowhere with North Korea. But we can influence Hanoi, but we have to get our State Department to do that. So let's write to our congressmen and urge them to ask for human rights in Vietnam. Thank you. Thưa quý vị, bởi vì chúng ta không còn nhiều thời giờ nữa, cho nên chúng tôi xin được mời một vị quan khách cuối cùng phát biểu trước cuộc biểu tình hôm nay. Đó là ông ông Nguyễn Duy Nghiêu, Chủ tịch Cộng đồng tị nạn tại Los Angeles, California. Xin mời ông Nguyễn Duy Nghiêu. Kính thưa quý vị lãnh đạo tinh thần các tôn giáo, kính thưa quý vị lãnh đạo các cộng đồng, các tổ chức, hội đoàn, kính thưa quý vị đại diện truyền thông báo chí cùng toàn thể quý đồng hương. Thật là một vinh dự vô cùng lớn lao cho chúng tôi được đại diện cho cộng đồng người Việt tị nạn Cộng sản tại Los Angeles, được đứng trước quý vị hôm nay để nói lên một vài cảm tưởng của tôi nhân ngày kỷ niệm 30 năm lưu vong. 30 năm chúng ta bỏ nước ra đi. Như quý vị đã biết, sở dĩ chúng ta có mặt ngày hôm nay. Ngày hôm nay từ bốn phương trời tề tựu về đây chỉ vì chúng ta không chấp nhận sống dưới chế độ cộng sản độc tài đảng trì. 30 năm tròn cộng sản cưỡng chiếm miền Nam Việt Nam, thống trị trên quê hương yêu dấu của chúng ta. Họ đã mang lại gì cho đất nước Việt Nam, cho dân tộc Việt Nam, ngoài những tệ đoan xã hội đang lan tràn làm tan nát quê hương? Biết bao phụ nữ, biết bao trẻ thơ vô tội bị bán làm nô lệ tình dục cho ngoại bang. Biết bao thanh niên hào kiệt của đất nước Việt, biết bao thanh niên hào kiệt của đất nước Việt mến yêu bị đưa đi làm kiếp phong nô đọa đầy dưới Mỹ Từ, đi lao động nước ngoài. Cộng sản bán cả đất nước, nhường cả biển cho tàu cộng để được tiếp tục quyền trị vì trên dân tộc Việt Nam. Sau 30 năm dân tộc Việt bị tụt hậu so với các quốc gia quanh vùng, nước Việt Nam bị liệt kê vào số những quốc gia nghèo nàn và lạc hậu nhất trên thế giới. Kính thưa quý vị, chính vì những nỗi niềm đau khổ mà dân tộc Việt Nam đang phải chịu đựng tại quê nhà mà hôm nay quý vị và cá nhân tôi đã suýt soát 80 tuổi, chúng ta đã tề tựu về đây từ bốn phương trời để gióng lên tiếng nói đấu tranh cho một Việt Nam tự do và dân chủ. Chúng ta cần phải lưu ý nhân dân Hoa Kỳ và trên toàn thế giới để họ thấu hiểu được những điều bất hạnh mà dân tộc Việt Nam đang phải hứng chịu tại quê nhà là người dân Việt Nam yêu nước.
yêu đồng bào. Chúng ta không thể mũ ni che tay để ích kỷ vui sống cho bản thân, cho gia đình mình. Đó là lý do của sự tập họp của chúng ta ngày hôm nay. Trước tiền đình Quốc hội Hoa Kỳ, chúng ta phải đấu tranh cho đến khi nào quê hương và dân tộc sớm có ngày tự do, dân chủ và nhân quyền. Cầu xin ơn trên phù trợ cho chúng ta cũng như nhân dân của quốc gia Hoa Kỳ. Xin trân trọng cảm ơn quý vị và xin kính chào quý vị. Và kính thưa quý vị, bây giờ chúng ta sẵn sàng để bắt đầu cuộc tuần hành. Chúng tôi sẽ được nhường lại máy ghi âm cho ông Lê Quyền, là người điều hành cuộc biểu tình hôm nay. Xin mời Lê Quyền. Kính thưa tất cả quý đồng hương, kính thưa các bạn trẻ, chúng ta đã sẵn sàng chưa? What do we want? What do we want? What do we want? Where? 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 When? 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 Down with Hanoi Communists! Down with Hanoi Communists! Are you ready? Are you ready? Now, let's go! When I say freedom, you say for Vietnam! Freedom! For Vietnam! Freedom! For Vietnam! Human rights! For Vietnam! Democracy! For Vietnam! What do we want? Freedom! Where do we want it? Freedom! When do we want it? Freedom! Start that line! Ông chụp xong ông đứng 5 bên cho chúng tôi nhàn, ông cứ đứng sát là không có được. Ông gặp ông chụp xong cũng đi sang bên này cho tôi chào. Anh mời đâu? Việt Nam, Việt
Việt Nam tốt rồi có bên Việt Nam hãy câu nói trên sông môi Việt Nam nước tôi Việt Nam tốt rồi bên Việt Nam nói sau khi vào đời xin quý vị hát theo Việt Nam vào sông núi từ gió mình bác ái muôn đời trường về muôn đời Nam mình nói người Việt Nam Việt Nam Việt Nam quê hương đất nước tha người Việt Nam Việt Nam Chỗ rồi bây giờ ra từ Đình Quốc Hội đi. Đi làm với chúng là chúng ta biết chúng ta đứng ở chỗ nào nghe chưa? What do we want? Where do we want it? Đến đây xong rồi là tối là coi. Tối coi văn nghệ rồi Ở ngay đó luôn. Ở ngay đó luôn. Tôi là người Việt Nam. When I say freedom, you say for Vietnam. Freedom. For Vietnam. When I say human rights, you say for Vietnam. Human rights. For Vietnam. When I say democracy, you say Hai cái dây đó gần. When I say tuổi trẻ Việt Nam, quý vị say lên đường. Tuổi trẻ Việt Nam. Tuổi trẻ Việt Nam. Tuổi trẻ Việt Nam. When I say tôi là người Việt Nam, quý vị nói Việt Nam, tôi là người. Tôi là người. When I say freedom, you say for Vietnam. Freedom. When I say human rights, you say for Vietnam. Human rights. When I say democracy, you say for Vietnam. Democracy. When I say what do we want, you say freedom. What do we want? When I say where do we want it, you say Vietnam. Where do we want it? When I say when do we want it, you say right now. When do we want it? When I say down with oppression, you say down, down, down. Down with oppression? Down, down, down. Down with corruption? Down, down, down. Down with communism? Down, down, down. Tôi là người. Tôi là người. What do we want? Where do we want it? Vietnam. When do we want it? Right now. Tôi là người. When I say tuổi trẻ Việt Nam, quý vị sẽ lên đường. Tuổi trẻ Việt Nam. Tuổi trẻ Việt Nam. Tuổi trẻ Việt Nam. When I say down with oppression. When I say down with oppression, quý vị nói down, down, down. Down with oppression. Down with corruption. Down with communism. Down with oppression. Lo. Ai đó? Trời ơi, tao đang ấy đừng kêu nữa. Đang diễn hành. Nghe lại không? Ừ, đang bận lắm. Đó nghe không? Đó. Ok. Thôi nha.
chưa chợ đi, chợ chỗ nào mà điểm đi Okay. Do you have a permit for your tripod? Do you have a permit? Yep. Okay. You get one of the two of us? Ở đây nó có điện chạm, dây điện với điện chạm nhau. This evening's program will start in a few moments. Thank you. Wait, I'm coming this way. With the flag in your hand, those who with the flag in your hand, please gather
at the back, please gather at the back. For those who are with the flags in your hand, please gather in the back. Thank you. Ladies and gentlemen, at this time we ask that you please be seated. This evening's program will start in a few moments. Hết luôn hả? Chụp bác luôn hả? Ban tổ chức xin kính mời quý anh chị em. Mặt phải của sân khấu restroom hướng này tức là xin lỗi quý vị, bên phải của quý vị và bên trái của sân khấu. Một lần nữa các restroom hướng bên này, bên phải của quý vị và bên trái của sân khấu. We would like to ask for your attention, please. For your convenience, there's a row of mobile toilets outside of our location right here, toward the left side, where I'm pointing to. Ban tổ chức xin kính mời. Tưởng niệm 30 tháng 4 sẽ được bắt đầu trong vòng giây lát. Chúng tôi xin quý đồng bào vui lòng ổn định chỗ ngồi. Ladies and gentlemen, at this time we ask that you be please seated. This evening's program will start in a few moments. Once again, please be seated.